Hello anh chị em, hôm nay chúng ta cùng bàn về một vấn đề, đó là 3 nguyên nhân khiến hồ cá koi bị đục anh chị em nhé. Thế thì có nhiều anh chị em khi nuôi cá rất là lười thay nước, và nhất là hồ ngoài trời sau một cái thời gian khiến nước nó bị đục, bị xanh do rêu tảo hay nhiều nguyên nhân khác. Vậy có 3 vấn đề chính anh chị em cần lưu ý. Thứ nhất là do sự tuần hoàn nước trong hồ không được đều và dàn trải, có nghĩa là nước không qua được vật liệu lọc và ngăn lắng chổi lọc. Đó, và chổi lọc không có hiệu quả làm cho nước nó tràn qua ngăn lọc tinh, rồi qua ngăn bơm, và ngăn bơm đánh tan chất thải của cá rồi lại thải về hồ, làm cho nước bị đục. Ở đây thì nguyên nhân là do ống thông ngăn không đủ to và nhiều, không đủ tải để nước nó đi qua, khiến nước tràn qua. Thứ hai là anh chị em lưu ý, đó chính là vi sinh của hồ. Vi sinh là cái quan trọng nhất, vì khi hồ có hệ vi sinh tốt thì nước sẽ trong. Nhiều anh chị em đặt vấn đề là tại sao tôi đánh vi sinh rất là thường xuyên mà nước lại vẫn bị đục. Thì sau khi tìm hiểu, Long thấy nước hồ của anh chị em khi qua hệ lọc thì vật liệu lọc không đủ đảm bảo để vi sinh trú ngụ, khiến cho vi sinh lơ lửng tạo thành một cái lớp màng rồi qua ngăn bơm và trở lại hồ. Vậy làm sao để cải thiện cái tình trạng này thì rất đơn giản, là anh chị em cần có một cái dàn ba ki sẽ giải quyết được vấn đề này. Thứ ba là anh chị em cần lưu ý, đó là đèn UV. Nhiều hồ của anh chị em ngoài trời sẽ gặp vấn đề là rêu tảo phát triển mạnh, khiến hồ lên tảo xanh biếc hoặc là tảo đen ấy. Khi hồ nhiều tảo thì vi sinh không kiểm soát và ức chế được, sẽ làm cho hồ rất là đục, vàng vàng, rồi sau một cái thời gian là xanh lè, không thấy cá nữa. Thì đó là vấn đề anh chị em cần lưu ý. Vậy với 3 vấn đề nêu trên có thể giải quyết rất đơn giản, là anh chị em thay nước thường xuyên hàng tuần. Tiếp đến là có một cái hệ lọc đủ tiêu chuẩn để vi sinh phát triển là ok. Anh chị em cũng không cần phải đánh quá nhiều loại thuốc để làm trong nước đâu. Nhiều anh chị em chia sẻ là đánh sữa chua không đường hay đánh những loại thuốc làm trong nước. Thì cái việc đánh sữa chua thì không đường rất tốt cho hệ vi sinh. Long vẫn chia sẻ anh chị em định kỳ trộn sữa chua không đường ấy với cám cho cá ăn và đánh vào cái hệ lọc để vi sinh có cái nguồn dinh dưỡng phát triển. Ngoài ra thì giúp giảm được cái mùi hôi tanh trong hồ. Ngoài ra sữa chua thì sữa chua không đường ấy còn giúp kết tủa những cái cặn lơ lửng trong hồ chìm xuống đáy, và từ đó giúp cho hồ cá nước nó trong. Đó là những cái kinh nghiệm đơn giản để anh chị em có hồ cá trong, và khi nước được cải thiện tốt thì cá sẽ không bị stress và không tuột nhớt. Lúc đó thì con cá nó khỏe thì anh chị em nuôi cá sẽ rất là nhàn thôi, không phải quá lo lắng về tình trạng cá yếu bệnh. Còn vấn đề nữa là khi anh chị em thấy một cái hồ cá có thể nước trong nhưng mà chất lượng nước lại không đảm bảo, vì đơn giản chất lượng nước còn tùy thuộc vào các chất hữu cơ như NH3, NH4, rồi nồng độ pH và oxy hòa tan và nhiều cái thành phần khác trong nước nữa. Nhưng cũng có những cái hồ nước đục hoặc là xanh màu rêu tảo ấy, nhưng chất lượng nước lại rất tốt, cá phát triển. Vấn đề này đơn giản là vì khi mà nuôi cá coi, anh chị em quan tâm chủ yếu vào cái độ pH, oxy hòa tan và chỉ số NH3, NH4 là ok. Đó. Và để cải thiện được chất lượng nước thì anh chị em cần có bút để đo chất lượng nước hàng tuần, để thay nước rồi cung cấp vi sinh cho hồ để hệ sinh thái nó phát triển đi, thì chất lượng nước cũng được cải thiện theo. Nhiều anh chị em cho cá ăn rất là nhiều á, vì khi ăn như vậy thì sẽ làm cho nước nó đục, vì hút đáy và hút mặt về lắng nó không đủ khả năng làm việc kịp theo cái chế độ thải của cá, và cũng không hút hết cặn lơ lửng trong hồ về lắng, thế nên làm cho hồ nó bị đục tạm thời. Cái việc này thì không cần lo, chỉ cần đủ thời gian là ngăn lắng nó sẽ làm hết cái việc lọc cặn. Thế nên là khi nước đục anh chị em không cần lo lắng, chỉ cần tìm hiểu rõ nguyên nhân do đâu thì ta mới có cái phương pháp để triệt để giải quyết được vấn đề. Chứ anh chị em đừng có chạy đôn chạy đáo tìm thuốc làm nước trong nước nha anh chị em nhé. Vì cái việc đánh thuốc cho cả hồ là rất là kỵ, vì nó làm sập toàn bộ cái hệ vi sinh, bất khả kháng lắm thì mới đánh toàn hồ anh chị em nhé. Trên đây thì là chia sẻ với anh chị em về những cái tác động làm cho hồ cá bị đục để anh chị em tham khảo, để khi xảy ra cái tình huống anh chị em có thể bình tĩnh giải quyết vấn đề, tránh tốn quá nhiều tiền để mua thuốc này thuốc kia, vừa tốn tiền lại vừa không tốt cho hồ cá của anh chị em nhé. Cảm ơn anh chị em đã xem video. Mọi góp ý anh chị em có thể inbox, chúng ta có thể trao đổi. Anh chị em hãy like và đăng ký kênh để Long có động lực ra nhiều video chia sẻ tới anh chị em nhé. Xin chào và hẹn gặp lại anh chị em ở những video lần sau.